Chiều nay bạn ăn cơm nhiều nha. Chút nữa đi khỏe ăn cơm nhiều. Ăn nhiều cũng chẳng được, nó không muốn ăn. Vậy là không muốn ăn, phải ăn mới có sức khỏe bà. Ăn chết. Rau ăn rợ được, ăn cơm được. Ừ. Rồi ăn bổ dinh dưỡng vô. Đó, chỉnh cái đầu gối này nữa nè mới ngon nè. Đau, có đau thì nói nha bà. Đau không? Không. Không đau là xuống. Không có chút nào đau chứ. Ở trên mạng sao ngoài vậy đó, không có khác. Người thật việc thật, không có chút nào mà giả dối trong này hết á. Lúc này bà lăn qua lăn lại không có đau đó, chứ mỗi khi bà di chuyển bà nó lăn qua là đau lắm. Lăn qua đau muốn không nổi á. Mỗi lần bà lăn qua là đau hả bà? Đau. Đau dữ lắm hả? Nó đau vậy nhưng mà nằm xong rồi nằm im thì nó đau. Lăn qua là đau, đau lắm. Nhưng mà nãy bà lăn qua 2 tour không sao á. Sướng ha. Với trời có lý à. Bà lăn qua lăn lại là hết đau nghe cả nhà, im cái lưng rồi đó. Rồi xuống cái chân cái nữa, giúp cho chân cho bà cho mạnh coi. Chân bà dở lên bình thường đi, nhẹ rồi, dở cao luôn, dở cao lên luôn, rồi đá lên đi, đá lên, đó, nhẹ tay không, rồi để xuống đi. Nằm tê. Tê cái chân hả? Chưa, chút nữa ngồi giúp cái chân cái nữa, bây giờ là giúp cho nó nhẹ trước thôi, rồi chút nữa giúp cái chân, chút nữa lấy cái ghế nha, ghế này nè, xong cái này rồi cái cho bà ngồi lên ghế, giúp cái chân cho bà nhẹ, đi thoải mái.